Có những loài săn mồi bằng đối đầu trực diện, mọi thứ được quyết định trong một khoảnh khắc, nhưng không phải chiến lược nào cũng vận hành như vậy. Có những loài chọn một cách khác, và cá cung thủ là một trong số đó. Nó sống ở ranh giới giữa hai thế giới, một bên là nước, một bên là không khí. Con mồi ở ngay trên cao, chỉ cách vài gang tay. Không phải lúc nào nó cũng bắt được bằng cách nhảy lên. Vậy bằng cách nào cá cung thủ có thể bắt được con mồi? Nhìn qua, đây chỉ là một con cá biết bắn nước. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn một chút, thứ cá cung thủ đang làm thực ra phức tạp hơn nhiều. Con mồi ở ngay trên đầu nó, rất gần, chỉ cách mặt nước vài gang tay. Nghe thì có vẻ đơn giản, chỉ cần nhảy lên là xong. Và đúng là nhiều loài cá vẫn làm như vậy. Nhưng cá cung thủ sống giữa những rễ nước dày đặc của rừng ngập mặn. Không gian để bật lên rất hẹp, chỉ cần lạch một chút, nó sẽ hụt mồi và rơi trở lại nước mà không thu được gì. Tất cả quay lại một chuyện khá đơn giản, con mồi thì ở rất gần, nhưng cách tiếp cận trực tiếp lại không hiệu quả. Một lần thì không sao, nhưng nếu liên tục tiêu tốn năng lượng cho những lần săn thất bại, vấn đề sẽ xuất hiện rất nhanh. Vì thế, cá cung thủ chọn cách ngược lại, thay vì đưa mình tới gần con mồi, nó buộc con mồi phải rơi xuống chỗ của mình. Vũ khí nổi tiếng nhất của cá cung thủ là tia nước dùng để bắn hạ con mồi. Nhưng thật ra, chuyện thú vị không nằm ở việc nó biết phun nước. Nhiều loài cá cũng có thể làm nước bắn tung tóe. Điều khác biệt là cá cung thủ kiểm soát dòng nước đó tốt đến mức biến nó thành một công cụ săn mồi thực thụ. Nó ép lưỡi vào một rãnh nhỏ trong khoang miệng, gần như tự tạo ra một chiếc vòi phun mini. Khi nó khép nắp mang và siết các cơ trong khoang miệng, nước bị ép qua khe nhỏ phía trước, phóng ra thành một tia hẹp và đủ lực để hất con mồi khỏi cành lá bên trên. Nghe tới đây thì có vẻ khá đơn giản, thấy mồi, bắn và ăn. Nhưng khó nhất lại không nằm ở chuyện phun nước. Cá cung thủ săn từ dưới nước, và nhìn từ dưới nước lên thì mọi thứ không còn đáng tin nữa. Ánh sáng đi qua mặt nước sẽ bị bẻ cong, khiến vị trí con mồi nhìn thấy luôn lệch đi một chút so với thực tế. Tức là, thứ nó đang nhìn thấy không hoàn toàn là nơi con mồi thật sự đứng. Nếu chỉ bắn theo đúng thứ mắt thấy, sẽ trượt, và ban đầu nó trượt rất nhiều, đặc biệt là cá cung thủ non, không phải vì nó không biết phun nước, mà vì chúng vẫn chưa có đủ kinh nghiệm để căn đúng góc, kiểm soát lực bắn và ước lượng khoảng cách. Chúng thường bơi quanh những con trưởng thành, quan sát cách săn, rồi tranh thủ lao vào khi con mồi vừa rơi xuống. Kiểu như chưa đủ khả năng tự kiếm ăn ổn định, thì đi theo kẻ giỏi hơn để vừa học vừa chờ cơ hội. Qua rất nhiều lần thử, chỉnh lại rồi thử tiếp, độ chính xác của cá cung thủ non mới tăng dần. Cá cung thủ sinh ra đã có công cụ, nhưng để biến công cụ đó thành lợi thế thật sự, nó vẫn phải trả trước một cái giá, là thời gian, là sai số và là chi phí của việc học. Nhưng bắn chúng mới chỉ là một nửa vấn đề. Ngay khoảnh khắc tia nước rời miệng, một cuộc đua khác gần như bắt đầu cùng lúc. Con mồi vừa bị đánh bật khỏi cành là lập tức rơi xuống. Mọi thứ diễn ra rất nhanh. Nếu cá cung thủ chỉ đứng yên, chờ con mồi chạm nước rồi mới bơi tới, gần như nó sẽ chậm mất một nhịp. Và đôi khi, chỉ một nhịp đó thôi cũng đủ để mất bữa ăn, bởi vì bên dưới thường không chỉ có một mình nó.
Những con khác cũng đang quan sát. Chúng không cần giải bài toán khúc xạ, không cần bắn. Chúng chỉ cần chờ tín hiệu rằng con mồi sắp rơi rồi lao tới. Vì thế, cá cung thủ không thể đợi kết quả rồi mới phản ứng. Nó phải di chuyển gần như cùng lúc với cú bắn. Nói cách khác, nó không bơi đến nơi con mồi đang đứng. Nó lao thẳng đến nơi con mồi sắp chạm xuống. Với cá cung thủ, cuộc săn không kết thúc khi con mồi bị bắn trúng. Bắn trúng chỉ là tín hiệu bắt đầu. Và đây mới là chỗ mọi thứ bắt đầu thú vị hơn. Khi đã trở thành con bắn giỏi nhất, cá cung thủ lại gặp một vấn đề khá trớ trêu. Càng bắn chuẩn, đôi khi lại càng dễ bị cướp mất thành quả. Trong một đàn cá, cú bắn của con giỏi nhất không khác gì một cái tín hiệu xác nhận cho cả đám còn lại. Nó như đang nói là con mồi ở đó, nó là thật và chắc chắn nó sẽ rơi xuống. Những con xung quanh không cần tự mình làm phần khó nhất nữa. Chúng không cần phải tập trung ngắm nghía, không cần tính toán độ lệch của ánh sáng hay tốn hàng nghìn lần bắn trượt để rút kinh nghiệm. Chúng chỉ cần đợi con giỏi nhất ra tay trước rồi lao theo thôi. Nghe thì bất công, nhưng thực tế là vậy. Cái con bỏ nhiều công sức nhất để luyện kỹ năng lại vô tình làm thuê cho cả nhóm. Nghe thì đây không phải là một chiến lược dễ chịu gì. Nó khó học, tốn thời gian, đòi hỏi độ chính xác rất cao. Và ngay cả khi làm đúng gần như mọi thứ, kết quả vẫn có thể bị những cá thể khác tận dụng. Vậy tại sao tiến hóa vẫn giữ lại một chiến lược như vậy? Câu trả lời khá đơn giản. Dù có nhiều chi phí và bất lợi, nó vẫn là lựa chọn hiệu quả trong môi trường mà cá cung thủ đang sống. Cá cung thủ không tồn tại nhờ sự hoàn hảo, nó tồn tại vì chiến lược này vẫn tạo ra kết quả đủ tốt để tiếp tục tồn tại. Và trong tự nhiên, đôi khi như vậy là đủ. Tiến hóa không tìm kiếm sự hoàn hảo, nó chỉ giữ lại những chiến lược vẫn còn hoạt động, miễn là lợi ích mang về vẫn lớn hơn cái giá phải trả. Có lẽ nhiều hệ thống cũng vận hành theo cách tương tự. Câu hỏi chưa bao giờ là liệu một chiến lược có hoàn hảo hay không, mà là cái giá bạn đang trả có thật sự đáng để tiếp tục hay không?